Ốc này là mỗi ngày là mỗi khác hay là cô bán là chỉ những loại như vậy thôi cô Giang? Có nhiêu đây thôi. Bữa nay mới có con này á, chứ mấy bữa không có. Dạ. Bữa có sò lông với nghêu không mà. Cái này sò lụa. Ở này sò lụa. Một ngón. Con sò nó sẽ giống nhau. Lên xíu này. Chết được đã quá. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Dàm Mèo. Rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở quận Nhất, nhưng mọi người có thể thấy là ngay cái biển là Lý Tự Trọng và đường Đặng Trần Côn. Ở đây có một gánh ốc bán cũng là lâu năm rồi. Thì dạo gần đây tụi mình mới biết. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi thưởng thức thử xem ốc gánh luộc của cô Giang ở quận Nhất này nó sẽ như thế nào để chia sẻ cho mọi người nha. Mình đang đứng ngay lấy địa chỉ là số mấy Đặng Trần Côn, tại bây giờ số 1 Đặng Trần Côn luôn. Đấy, đường Lý Tự Trọng, từ cái dòng xoay đi xuống tí xíu mình là gặp quẹo vô là tới thôi. Đó, cô ngồi ngay góc. Rồi, mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu. Nhớ like, share và ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà. Cả nhà, chúng ta vào trò chuyện với cô tí xíu. Đây. Dạ, con chào cô Giang. Cô bán lại lâu chưa cô? Bán lại tháng nay rồi. Tháng này. Dạ. Con thấy là mình để là thứ Bảy, Chủ nhật nghỉ. Vậy là mà những ngày cha thì cô có bán không? Rằm mùng 1 nghỉ. Dạ, vậy là nghỉ thêm ngày rằm mùng 1 nữa. Đúng chính xác là 2 giờ trưa là cô dọn ra bán. Tới mấy giờ thì cô dọn? 2 giờ trưa ra bán đó. Dạ, 2 giờ rồi cô bán tới mấy giờ trưa? 6-7 giờ. Dạ. Hồi trước là đến giờ là cũng chỉ có một bàn hay sao cô? Nếu mà có khách có thêm cái bàn để bên kia kìa, để ra. Dạ. Đó, thì đây là cái gánh của cô này cả nhà. Ốc này là mỗi ngày là mỗi khác hay là cô bán là chỉ những loại như vậy thôi cô Giang? Có nhiêu đây thôi. Bữa nay mới có con này á, chứ mấy bữa không có. Dạ. Bữa có sò lông với nghêu không mà. Cái này sò lụa. Ở này sò lụa. Mà cô bán luộc không mà. Dạ. Luộc thôi chứ không có nướng, không có gì. Dạ, hết. cô chỉ bán đơn giản là luộc thôi cả nhà. Đây nè, con sò lông nè. Sò lông. Đó, còn sống luôn đó nha. Tươi sống hết. Chỉ là luộc. Rồi nó bu. Dạ, còn tươi sống mà. Còn sống. Ở bên kia là có ốc ướp. Ốc lát. Ốc lát với lại hột vịt lộn. Có khi có ốc gạo. Ốc gạo. Có khi ốc gạo với ốc lát là bán có 2 thứ thôi đó. Giá hiện nay cô bán làm sao cô? Ốc này là 60.000 dĩa đó. 60.000 dĩa. Bên đây cũng vậy luôn. Cũng vậy luôn. 60 hết. 60 hết đồng giá. Đó. Thì ở đây cô Giang được biết đến là thứ nhất là ốc bán tươi, rồi cái nước mắm đặc biệt của cô, muối tiêu nè, nước mắm gừng nè, đó. Này hũ muối tiêu rồi có 4-5 giờ là hết rồi. Dạ. Mà bây giờ bán tới 7-8 giờ luôn á. 7-8 giờ tối luôn á. Tính là cô bán bao nhiêu năm rồi? Tại vì dịch quá, bán chậm. Bán cái đường này bán cũng là 10 mấy năm rồi. 10 mấy năm rồi. Dạ. Tại nhà cô gần đây nên cô ra đây bán. Lúc này bán vắng lắm, chậm lắm. Trước chưa có dịch thì bán đắt, bây giờ bán ế lắm. Dạ. Bán có khi tới 7-8 giờ tối mới hết á. Giờ hiếm lắm mà đi thấy
một cái gánh ốc như vậy ở quận Nhất. Cũng có nhiều chỗ bán nè, nhưng mà người ta bán trong mặt bằng, Dạ. bán trong nhà cô, nó mướn được nhà cô ngồi ngoài đường bán. Dạ. Trước là cô mướn trong đây nè, mà bây giờ người ta không có cho ngồi nữa. Dạ. Giờ cô ra đường cô ngồi. Ừ. Bán, có gì khách đông thì trải thêm cái bàn bên lề đường ở cho người ta ngồi. Dạ. Rồi bây giờ mình đi chợ đi. Nhưng mà ốc lát là chín rồi đúng không cô? Chỉ việc múc ra thôi. Luộc, mà luộc từng loại đúng không cô? Luộc từng loại. Dạ, giờ cô lấy cho con 3 loại đi. Cái gì thì luộc cái đó. Dạ, con lấy cô làm cho con 3 loại luôn đi. 3 loại. Dạ. Dạ có ốc lát luôn. Mà cái đó múc sau, bây giờ mà cô luộc cái này trước đi. Đó, dụng cụ của cô chỉ là một cái nồi như vậy. Sả, ớt. Ốc này là cô phải đi ra chợ hay sao cô? Hay là người ta giao tới cho con? Đi ra chợ lấy. Dạ. Ra chợ lấy về bán. Chứ mua ít quá người ta đâu có đem lại đâu. Dạ. Cô bán như vậy. Đúng rồi. mỗi thứ có 3 kg à. Muối tiêu. Đây mình coi kỹ ốc ha, thì có con nghêu với con lụa nó đều úp hết vô trong rồi đó cả nhà, nó không chịu há miệng ra. Có con xà lông há miệng. Dạ nè, đó đó xà lông tươi đó, khép lại. Con này há miệng, con này khép nè, chỉ có nghêu thì nó đóng miệng rồi. Một ngón. Đơn giản luôn. Giờ cô lọc cát ở trong đây luôn đúng không? Dạ. Ớt cho nó nhả cát rồi, cũng còn ít cát thôi chứ mua về ăn cả tiếng đồng hồ á. Dạ. Ăn tới chừng nào đi bán thôi vớt ra. Con. Dạ. Này vỏ nó dày hơn con nghêu. Vỏ nó dày nó rồi chín. Bự, nấp kỹ quá. Đó. Há mỏ rồi. Wow. Nó mập quá trời luôn. Con này phải có. Vậy là coi như những ngày mà không có cái này là coi như là cô chỉ bán có sò long, nghêu với ốc lát. Bán 4 thứ rồi. À. Bữa có, bữa không. Sao con thấy cũng có nhiều loại để hấp luộc đúng mà cô không thích mấy loại đó hả? Ở đây bán ăn ra. Dạ. Ăn này nó nhìn bán. À. Với lại bán chợ bán chậm lắm. Dạ. Có khách đông. Đó có Việt kiều ghé ăn, bây giờ Việt kiều chưa có về nước. Việt kiều chưa về nước. Món thứ hai.
Đáng lý là phải ăn từng món, làm từng món. Đáng lý là phải ăn từng món, làm từng món. Tại vì làm mỗi món cái đưa rồi lát hồi nó nguội bớt ở cả nhà. Không, lát nhờ cô chan một cái nước lên cho nó nóng rồi. Thì ở đây cô chỉ có một bếp thôi. Xà lông thì thường nướng hay làm gì cũng phải nhanh, nó vừa đủ, chứ để là nó teo đúng không cô? Nó teo rồi ăn không ngon. Để hôm nay chúng ta đi tìm sự đơn giản. Bây giờ phụ huynh đếm bao nhiêu con ha? Thôi một dĩa vậy bao nhiêu con cô? Ra luôn. Rồi, múc ốc lát luôn. Ốc lát. Rồi. Ok, clip này nói chung là hơi sẽ sót một tí. Đáng lý là tụi mình nên quay là ăn từng món rồi gọi từng món ra thì nó sẽ ok hơn. Mà thôi kệ, không sao, lỡ rồi. Đầy đủ vậy nhìn nó cũng hoành tráng hơn cả nhà. Thôi, Gia Phú xin mời cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức ốc luộc gánh của cô Giang ở địa chỉ số 1 Đặng Trần Côn, quận Nhất. Ăn đường không? Ăn đường không bạn ơi? Ở đây cô sẽ cho một cái hũ đường vậy để chúng ta bỏ vô chén muối tiêu nha. Đó. Đây, nước mắm gừng của cô. Gừng là cô bỏ riêng chứ cô không có bỏ sẵn trong cái mắm. Giờ mình nếm nha. Wow, cay nồng thơm gừng. Cô để vậy á, để mình cảm nhận được cái giống như là cái vị gừng tươi á, nó còn á. Chứ còn nếu mà để mà sẵn trong cái nước thì chắc là cái gừng này nó sẽ hòa vô trong cái mắm hơn. Đây, mỗi một dĩa này chúng ta sẽ có với là giá là 60.000 nha mọi người. Bây giờ mình đếm, mình cũng không biết đếm bao nhiêu con trong đây nữa. Chắc cũng hơn 20 con á. Đây là nghêu. Đây là sò lụa. Cũng khoảng 10 mấy con á. 2 nè. 4 nè, cái này nha, thôi cái này để lát cuối giờ mình ăn xong mình đếm. Nó dễ hơn. Ốc lát. Đây là xà lông. Thì coi mọi người có thể thấy thì những con sò ở đây của cô bán rất là mập. Rồi, làm con nghêu nha. Mập. Đây thì là coi như là nghêu này cô luộc, nhưng mà nếu mà mọi người mà muốn mà dạng có nước húp á thì nói cô có thể làm nha các bạn. Mắm gừng á, mắm gừng á thì ăn những cái loại này mình thấy hợp. Phú thì Phú thích ăn nghêu mà dạng mắm mà chanh đó, có vị chua hơn. Nghêu mập thì mình cảm nhận được cái vị ngọt.
Hôm nay chúng ta tuy là ăn đơn giản nhưng mà cái này dành cho những ai mà không thích mà dạng ăn kiểu những cái gia vị, thì chúng ta cảm nhận được cái độ tươi, cái độ ngọt của những con sò, những con ốc lát này. Ăn yêu với lại tiêu, muối tiêu với đường. Ổn không? Ổn không? Cũng được, đúng là. Rồi, tiếp theo. Này gọi là con gì nữa ta? Con sò lụa. Không biết đúng không nữa. Tại Phú nhớ con sò lụa kia hình như cái vỏ màu trắng. Nhưng mà nói chung mỗi tùng, mỗi vùng thì lại có cái tên nó cũng giống nhau. Ăn không chứ hả? Không. Thịt nó mập quá. Chất ngọt nó vẫn còn chất ngọt trong nước đó, của trong cái thịt đó kìa. Chan mắm vô. Rồi ăn có cái độ ngậy ngậy ha. Nha, đây chỉ là ốc luộc thôi nha cả nhà. Ai mà thích dạng ốc tươi ngọt như vậy thì hãy ghé thưởng thức thử. 60.000 nhưng mà có thể là ốc sò to. Tức là trong quá trình luộc á, cô có rửa trong cái nồi luộc mà ở nhà cũng đã ngâm rồi, nhưng mà bị ốc tươi á cho nên là nó cũng có một số gọi là cái cát, nhưng mà ăn không có bị dính nhiều. Nãy giờ mình ăn thêm tắt trên nước nó bị đóng lại cái muối rồi, không có múc được. Ăn thử tiếp. Cay hả bạn? Ốc tươi của anh. Mà ăn cái ốc này mình nhớ tới cái hồi đó mà quay ốc cô lại ha, nó rộ lên cái ốc luộc cái ốc thắt đó. Có một thời rất là rộ lên những cái hàng ốc gánh luộc. Ốc luộc gánh chứ, bán gánh như vậy. Ôi trời, chơi tay luôn bạn. Wow. Rồi. Đây, ốc lát. Ốc lát thì cô bán thì nhỏ nhỏ thì thôi, vừa. Cái mắm thì dạng của cô nó không phải, cũng không có thể dạng quá mặn hay quá ngọt, vừa phải. Nó thiên về cái vị nồng của gừng. Cái hậu nó cũng không hậu, nó nằm ở hậu, nó chỉ là trên cái vùng lưỡi mà. Ốc lát nó giòn, cắn giòn bụp. Nè, nước nè, hấp miếng nha. Ngọt kẹn, ngọt lợ thanh nữa nha. Cái này đơn thuần là cứ ăn ốc. Có gì chia sẻ không ta? Mình nhớ lâu quá chúng ta không trò chuyện. Tụi mình vẫn đang có lên ý tưởng để mà tổ chức mini game phát áo cho mọi người nha. Nó bán ăn nó cái vị ngọt nó đã hơn. Nãy giờ mang rau găm luôn mày. Rồi, chùm cuối. Rồi, cho con coi con sò lông mập lắm nha. Không đi. Không à. Không chứ đi. Sao? Con sò lông này dạng không mới cảm nhận ha. Nó có một chút phần giống sò huyết ha. Con sò nó sẽ giống nhau. Lên xíu này. Chết rồi, đã quá. Mình nhấn mạnh lại nha, là thế mạnh của cô là sò luộc ốc tươi nha.
ốc rất là tươi, ngọt, ngọt thịt. Cảm giác chúng ta đang ăn những con sò mới vừa được vớt từ biển lên. Lên miếng nha. Lên. Gì vậy? Chua. Dạ, hạt cuối nha cả nhà, ăn lượt 4 con. Wow. Với tốc độ bàn thờ. Chưa ăn chưa hả bạn? Chưa. Nó chỉ ăn gò mặn ít. Bao không nói gì luôn. Đâu nó bao kìa. Với tốc độ bàn thờ. Không luôn á. Ok, xong một bữa ốc luộc rất là no nê rồi cả nhà. 4 phần ốc 60.000 một phần là 240, với 2 ly trà tắc mỗi ly 12.000 nữa là 260, 270 rồi. Rồi thì với trải nghiệm món ốc luộc ngày hôm nay thì không biết là những bạn nào đã từng ghé gánh ốc của cô ăn thì để bình luận ở phía dưới nha. Riêng với cá nhân của Phú á, thì Phú nói chung là lâu rồi mình chưa có ăn dạng ốc luộc mà nó tươi như vậy để chúng ta cảm nhận được cái độ ngọt, cái độ sật của con ốc. Đó là những cái còn về giá cả thì gần như là ở quận Nhất này nè, mỗi một phần ốc thì nó nằm dao động ở mức là 50-60 ngàn. Đó là do ở quận Nhất này, thứ nhất là có thể là họ mua cái nguyên liệu ở đó giá nó cũng không có được rẻ, nhưng mà những cái phần ốc mà nãy giờ mọi người xem thì rất là to ha. Thấy cô bán thì cô bán số lượng cũng không có nhiều, chắc là cô bán cũng dạng chỉ để đủ tiền trang trải qua ngày. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.